cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, chiếc taxi ma quái. Quận 5 đêm nay mưa tầm tã. Thứ Sáu ngày 13, trời đen kịt, những cơn gió rít qua từng dãy phố vắng tanh. Thành, một tài xế taxi lâu năm, ngồi trong xe nhìn kim đồng hồ nhích dần về con số 0 giờ khuya. Anh thở dài, mong nhanh chóng kết thúc ca làm. Bỗng điện thoại báo có khách đặt xe. Điểm đón là một con hẻm nhỏ, nơi đèn đường chập chờn, chỉ le lói ánh sáng vàng úa. Thành đánh lái, chậm rãi tiến vào. Một cô gái mặc váy trắng, tóc dài che gần hết khuôn mặt, đứng lặng lẽ giữa màn mưa. Cửa xe mở ra, cô gái lặng lẽ bước vào ghế sau, giọng nói nhẹ như gió thoảng. Đưa tôi đến đường Nguyễn Văn Cừ. Thành nhìn qua gương chiếu hậu, cố bắt chuyện, nhưng cô gái chỉ im lặng. Mưa vẫn rơi, nhưng kỳ lạ thay, không một giọt nước nào đọng trên người cô. Chạy được một đoạn, Thành cảm thấy gai lạnh. Không khí trong xe bỗng dưng trở nên buốt giá. Anh liếc gương lần nữa, giật thót khi thấy ghế sau trống trơn. Tim đập mạnh, Thành vội quay đầu nhìn thẳng ra sau. Cô gái vẫn ngồi đó, nhưng gương mặt cô giờ trắng bệch, môi tím tái, đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào anh. Tay run rẩy, anh tăng ga, mong sớm đến nơi. Đột nhiên, giọng cô gái vang lên, nhẹ bẫng nhưng như vọng về từ cõi xa xăm. Anh có tin vào ma không? Thành nuốt khan, cố giữ bình tĩnh. Tôi không tin chuyện đó đâu cô à. Cô gái khẽ cười. Vậy sao đèn đường vụt tắt, xe chao đảo, động cơ gầm lên rồi chết máy ngay giữa đường. Tim đập dồn dập, Thành vội vàng nhìn quanh. Không một bóng người. Đường phố tối om, chỉ còn tiếng mưa rơi nặng hạt. Khi anh quay lại ghế sau, cô gái đã biến mất. Nhưng một thứ khác khiến anh lạnh sống lưng. Trên ghế có một vũng nước nhỏ, ướt đẫm và lạnh buốt. Một tiếng cười vang vọng trong không gian. Thành hoảng hốt mở cửa lao ra ngoài. Từ phía sau, một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai anh. Mưa vẫn rơi, quận 5 vẫn lặng lẽ giữa màn đêm. Nhưng trên chiếc taxi ấy, có một hành khách, không bao giờ rời đi. Bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai khiến Thành chết lặng. Hơi thở anh đông cứng trong lồng ngực, tim đập thình thịch. Không dám quay đầu, anh nhắm chặt mắt, miệng lẩm bẩm cầu mong đó chỉ là ảo giác. Nhưng cảm giác lạnh buốt trên da thịt là thật. Một giọng nói khe khẽ vang lên sát bên tai. Anh sợ tôi sao? Thành bật người về phía trước, ngã nhào xuống mặt đường ướt sũng. Anh hoảng loạn nhìn quanh, không một ai. Chiếc taxi vẫn đứng im lìm, đèn pha rọi sáng con đường vắng tanh. Chuyện quái gì đang xảy ra? Lấy hết can đảm, Thành từ từ đứng dậy, tay run rẩy mở cửa xe. Bên trong, ghế sau hoàn toàn trống không, nhưng có thứ gì đó khiến anh sởn gai ốc. Trên kính xe, một dòng chữ mờ ảo hiện lên giữa hơi nước lạnh. Đừng quên đưa tôi về nhà. Lúc này, từ xa có ánh đèn xe máy đang tiến lại. Một người đàn ông mặc áo mưa đen đậu xe bên đường, nhìn Thành bằng ánh mắt khó hiểu. Anh làm gì ở đây vậy? Khuya thế này còn lang thang. Thành thở hổn hển vội hỏi. Ở đây, có ai vừa mới đi taxi không? Người đàn ông cau mày. Ở đây làm gì có ai? Đoạn đường này mấy năm trước có một vụ tai nạn, cô gái đó chết oan, từ đó đêm nào cũng có người thấy bóng dáng cô ấy vẫy xe. Lời nói như một nhát dao xuyên vào trí óc Thành. Anh quay lại, nhìn chiếc ghế sau. Một làn sương mờ dần tan ra trong không khí. Không ai biết đêm đó Thành đã làm gì. Chỉ biết sáng hôm sau, người ta thấy chiếc taxi đậu bên vệ đường, đèn pha vẫn bật, cửa xe mở toang, không ai thấy tài xế đâu cả. Trên kính xe, dòng chữ đêm qua vẫn còn. Đừng quên đưa tôi về nhà. Sáng hôm sau, chiếc taxi vẫn đứng im lìm bên vệ đường. Một vài người qua đường tò mò ghé lại xem. Cửa xe mở toang, đèn pha vẫn sáng. Không ai thấy tài xế đâu cả. Bác bảo vệ của một cửa hàng gần đó nhíu mày lẩm bẩm. Lại nữa sao? Ông lặng lẽ tiến đến, liếc nhìn vào trong xe. Ghế sau hoàn toàn trống không, nhưng trên kính vẫn còn vết chữ mờ ảo. Đừng quên đưa tôi về nhà. Người đàn ông thở dài, lắc đầu rồi quay đi. Dù sao cũng không phải lần đầu ông thấy cảnh này. 3 ngày sau, một người bạn của Thành tìm đến đồn cảnh sát báo tin mất tích. Anh ta nói tối hôm đó vẫn còn nhắn tin với Thành, nhưng sau nửa đêm thì bặt vô âm tín. Cảnh sát kiểm tra chiếc taxi, không có dấu vết giằng co hay tai nạn. Camera đường phố ghi lại hình ảnh cuối cùng. Xe dừng lại bên lề, Thành bước xuống với vẻ mặt hoảng loạn rồi đột ngột biến mất vào màn đêm. Không ai thấy anh rời đi, không có bất kỳ dấu vết nào. Một tuần sau, người ta tìm thấy Thành. Anh lang thang trên một con đường vắng, cách nơi chiếc taxi đậu gần 20 km. Quần áo ướt sũng, gương mặt hốc hác, đôi mắt trống rỗng.
Khi được đưa về nhà, anh chỉ ngồi bất động, miệng lẩm bẩm những câu vô nghĩa. Một lần, người bạn hỏi, đêm đó cậu đã gặp gì? Thành run rẩy, mắt mở to, giọng lạc đi. Cô ta vẫn ở đó, cô ta chưa đi đâu cả. Rồi anh bật cười, tiếng cười kéo dài vang vọng khắp căn phòng tối. Tiếng cười của Thành vang vọng trong căn phòng tối, lạnh lẽo đến rợn người. Người bạn giật mình lùi lại, nhìn Thành với ánh mắt hoang mang. Sau một lúc, Thành ngừng cười, đôi mắt vô hồn nhìn chằm chằm vào khoảng không. Giọng anh lý nhí, như thể đang nói chuyện với ai đó mà chỉ mình anh nhìn thấy. Tôi đã quên đưa cô ta về nhà. Người bạn cảm thấy bất an. Từ ngày tìm thấy Thành, anh ta không còn là chính mình nữa. Ban ngày ngồi thẫn thờ, đêm đến lại giật mình tỉnh giấc, mồ hôi lạnh đầm đìa, miệng lẩm bẩm những câu kỳ lạ. Một đêm nọ, khi cả nhà đang ngủ, Thành đột nhiên bật dậy. Anh bước đi, đôi chân trần lê trên sàn nhà lạnh buốt. Đôi mắt vô hồn, anh cứ thế mở cửa ra ngoài, lặng lẽ rời đi trong màn sương dày đặc. Sáng hôm sau, người bạn hốt hoảng phát hiện Thành đã biến mất, không ai biết anh đi đâu. Điện thoại tắt máy, không để lại một lời nhắn. 3 ngày sau, một chiếc taxi bị bỏ lại bên vệ đường. Cảnh sát nhận được tin báo, lập tức đến kiểm tra. Bên trong xe, ghế lái trống không. Động cơ vẫn còn ấm, chứng tỏ chủ nhân chỉ vừa rời đi không lâu. Trên kính xe, một dòng chữ hiện lên giữa hơi nước lạnh. Cuối cùng, anh cũng quay lại. Không ai tìm thấy Thành nữa, nhưng từ đó về sau, mỗi khi trời mưa, người ta lại thấy một chiếc taxi chạy chậm chậm qua những con đường vắng ở quận 5. Người ta nói, đôi khi tài xế của nó không phải là người. Những đêm mưa ở quận 5, một số tài xế taxi thường kể với nhau về một chuyện kỳ lạ. Họ thấy một chiếc xe cùng hãng lướt qua, chạy chậm rãi trên những con đường vắng. Khi lại gần, không ai thấy rõ mặt tài xế. Kính xe phủ một lớp hơi nước mờ ảo, đèn xe hắt ra ánh sáng nhạt nhòa, yếu ớt. Một lần Hùng, một tài xế mới vào nghề, nghe chuyện này thì bật cười. Anh không tin ma quỷ. Hôm đó, trời mưa. Hùng chạy xe về khu vực quận 5, vừa chạy vừa nhìn đồng hồ. Lúc này gần 12 giờ khuya, chỉ còn một cuốc xe nữa là đủ chỉ tiêu. Bất chợt, điện thoại reo. Một chuyến đặt xe hiện lên, điểm đón là một con hẻm nhỏ gần đó. Anh đánh lái, chậm rãi tiến vào. Trong màn mưa, một người mặc váy trắng đứng lặng lẽ bên lề đường. Tóc cô ta dài, che gần hết khuôn mặt. Hùng hạ kính xe hỏi lớn, đi đâu vậy chị? Cô gái khẽ quay đầu, giọng nói nhẹ như hơi thở, đưa tôi về nhà. Một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng Hùng. Anh không hiểu vì sao, nhưng câu nói đó khiến tim anh thắt lại. Nhìn qua gương chiếu hậu, anh thấy cô gái ngồi yên ở ghế sau, tay đặt hờ trên đùi, nước mưa nhỏ từng giọt từ mái tóc. Chiếc taxi lăn bánh. Mưa vẫn rơi. Hùng không biết, ở một góc khuất của con đường có một chiếc taxi khác đang đậu lặng lẽ. Trên kính xe phủ hơi nước. Một dòng chữ mờ dần hiện ra, anh cũng sẽ quên đưa cô ta về nhà. Hùng tiếp tục lái xe, mắt dán vào con đường phía trước. Bên ngoài mưa vẫn rơi, từng hạt nước đập lộp độp vào kính xe. Không gian bên trong trở nên nặng nề, lạnh lẽo lạ thường. Qua gương chiếu hậu, Hùng liếc nhìn cô gái. Cô ngồi yên, cúi mặt, mái tóc dài che khuất cả gương mặt, đôi bàn tay trắng bệch đặt ngay ngắn trên đùi. Hùng cố bắt chuyện để phá vỡ sự im lặng. Nhà chị ở đâu vậy? Giọng cô gái vang lên nhẹ như gió thoảng. Đến cuối đường, rẽ trái. Hùng gật đầu, tiếp tục lái xe. Nhưng càng đi, anh càng thấy con đường này có gì đó sai sai. Nó càng lúc càng tối, đèn đường thưa thớt dần. Hai bên là những dãy nhà cũ kỹ, cửa đóng kín như đã bị bỏ hoang từ lâu. Hùng nuốt khan, cảm giác bất an dâng lên trong lòng. Nhà chị ở xa quá nhỉ? Cô gái vẫn giữ nguyên tư thế, giọng nói vọng ra như từ một nơi xa xăm. Chút nữa thôi, gần đến rồi. Lúc này, Hùng chợt nhận ra một điều kỳ lạ. Từ khi bắt đầu chuyến xe, đồng hồ tính tiền vẫn đứng yên, tờ tim xăng không hề nhúc nhích, và hơn hết, không có bất kỳ chiếc xe nào chạy ngược chiều. Anh siết chặt vô lăng, mồ hôi túa ra dù trời đang lạnh. Cuối cùng, con đường cũng hết. Trước mặt Hùng là một bãi đất trống hoang vu, không có nhà cửa, không có người, chỉ có bóng tối bao trùm. Hùng chậm rãi quay lại. Ghế sau trống không, nhưng cửa xe vẫn đóng chặt. Cô gái đã biến mất. Tim Hùng đập loạn xạ. Anh vội vàng vào số, định quay đầu xe thì bất chợt một giọng nói thì thầm vang lên ngay bên tai. Cảm ơn anh vì đã đưa tôi về nhà. Hùng bật dậy, mặt tái mét. Nhưng không phải vì giọng nói đó, mà vì qua kính chiếu hậu, anh thấy cô gái vẫn đang ngồi đó, nhưng gương mặt đã không còn nguyên vẹn. Mặt Hùng cứng đờ, hơi thở nghẹn lại nơi cổ họng. Trong gương chiếu hậu, cô gái vẫn ngồi đó,
nhưng mái tóc đã rẽ sang hai bên để lộ một gương mặt trắng bệch với đôi mắt đen trũng sâu. Hai hốc mắt tối om, miệng cô ta nhếch lên một nụ cười méo mó. Hùng không còn suy nghĩ được gì nữa. Anh gào lên, tay run rẩy vặn chìa khóa, động cơ rít lên đầy dữ dội, nhưng xe vẫn không nhúc nhích. Gương chiếu hậu rung lên, cô gái vẫn ngồi đó, nhưng bây giờ đầu cô ta đang từ từ nghiêng sang một bên. Không phải nghiêng theo cách bình thường, cổ cô ta gập lại một góc quái dị gần như đứt lìa. Hùng hét lên, tay quờ quạng mở cửa lao ra ngoài, chạy như điên về phía con đường tối. Mưa vẫn rơi xối xả, sấm chớp lóe lên chớp nhoáng, rọi sáng bãi đất trống hoang tàn. Anh chạy mãi, chạy đến khi chân mỏi nhừ, tim đập loạn xạ trong lồng ngực. Khi dừng lại, Hùng thở dốc, tay bám vào một thân cây bên đường. Anh cố trấn tĩnh, nhìn quanh. Phía sau không có ai, không có cô gái, không có chiếc taxi. Mọi thứ biến mất như chưa từng tồn tại. Hùng ngồi bệt xuống đất, lòng hoang mang tột độ. Phải chăng anh vừa mơ một cơn ác mộng giữa đời thực? Ngay lúc đó, một cơn gió lạnh thốc qua. Hùng khẽ rùng mình, rồi anh nghe thấy tiếng động khe khẽ, tiếng cửa xe mở ra. Hùng cứng đờ, từ từ anh quay đầu lại. Chiếc taxi của anh vẫn đậu đó, nhưng ghế lái trống không. Cô gái đã ngồi vào chỗ của anh, đôi mắt trống rỗng nhìn anh chằm chằm qua lớp kính mờ hơi nước. Đèn xe vụt sáng, động cơ khởi động. Chiếc taxi tự lăn bánh, lao thẳng vào màn đêm. Chiếc taxi lao vào màn đêm, bỏ lại Hùng ngồi bệt dưới đất, tim đập điên loạn. Mưa vẫn rơi, từng hạt nước lạnh buốt thấm vào da thịt, nhưng không thể nào xua đi nỗi sợ đang bủa vây anh. Không thể nào xe tự chạy được sao? Hùng run rẩy đứng dậy, mắt không rời khỏi ánh đèn xe mờ nhạt phía xa. Nhưng chỉ vài giây sau, chiếc taxi đột ngột dừng lại. Đèn sau xe lập lòe như đang chớp nháy. Rồi, cửa xe từ từ mở ra. Một bóng trắng bước xuống. Dù không nhìn rõ, Hùng biết đó là cô ta. Cô gái đứng im, dáng người bất động giữa làn mưa. Hùng nuốt khan, lùi lại từng bước. Nhưng vừa nhấc chân, anh nghe thấy một âm thanh lạnh buốt sống lưng. Tiếng cười, một tràng cười khẽ, méo mó vang lên trong đêm tối. Hùng hoảng loạn quay người bỏ chạy. Anh không biết mình chạy đi đâu, chỉ biết phải tránh xa nơi này càng nhanh càng tốt. Tiếng bước chân anh vang dội trên mặt đường ướt sũng, nhưng điều đáng sợ là có một âm thanh khác đang bám theo anh. Tiếng bước chân không phải của anh, một cảm giác ớn lạnh bủa vây. Hùng cảm thấy rõ ràng có ai đó đang bám theo phía sau, từng bước, đều đặn như đang dần thu hẹp khoảng cách. Không thể quay lại, không thể dừng lại. Anh cắm đầu chạy, hơi thở dồn dập. Nhưng rồi, đường phố quận 5 trước mặt dần biến mất. Xung quanh tối đen, như thể anh vừa lao vào một nơi hoàn toàn khác. Hùng khựng lại, không còn con đường nào nữa, chỉ còn một khoảng trống mênh mông và một chiếc taxi đậu sẵn. Cửa xe mở, từ trong xe, một giọng nói khe khẽ cất lên. Lên xe đi, đến lượt anh rồi. Hùng đứng chết lặng trước chiếc taxi. Cánh cửa ghế phụ vẫn mở hé, như đang mời gọi một cách ma quái. Trong bóng tối, ánh đèn pha mờ nhạt rọi vào mặt anh, chói mắt đến mức khiến mọi thứ xung quanh như nhòe đi. Tiếng mưa rơi lộp độp trên nóc xe, hòa lẫn cùng một âm thanh lạ lùng. Tiếng thở dài sâu thẳm vọng ra từ bên trong. Hùng muốn bỏ chạy, nhưng đôi chân dường như bị đóng đinh xuống đất. Một luồng khí lạnh từ trong xe tràn ra, ôm lấy cơ thể anh, ép từng hơi thở nặng nhọc qua cuống họng. Một bàn tay xanh xao, xương sẩu từ từ vươn ra từ bóng tối, bám vào mép cửa. Hùng nhắm chặt mắt, lùi lại, nhưng bàn tay đó đã thò hẳn ra ngoài, bấu chặt lấy cánh tay anh. Lạnh buốt, cảm giác như toàn bộ sự sống trong cơ thể anh đang bị rút cạn. Giọng cô gái vang lên, lần này không còn dịu dàng, mà méo mó, trộn lẫn giữa tiếng khóc và tiếng cười điên dại. Anh đã quên, anh không đưa tôi về nhà. Hùng vùng vẫy, cố thoát ra, nhưng càng vùng bàn tay đó càng siết chặt hơn. Bất chợt, bóng đèn đường bên cạnh vụt sáng. Trong tích tắc, Hùng nhìn thấy rõ gương mặt cô gái. Một nửa khuôn mặt tan chảy, làn da trượt xuống để lộ xương trắng héo. Nửa còn lại thì xanh tím, đôi mắt sâu hoắm không có tròng. Anh thét lên, nhưng tiếng kêu chỉ nghẹn lại trong cổ họng. Bàn tay kéo mạnh, cơ thể Hùng bị giật về phía chiếc taxi. Khi đầu anh gần chạm vào mép cửa, cô gái thì thầm, đừng sợ, chúng ta sẽ cùng lái xe, mãi mãi. Bóng tối nuốt chửng lấy cả hai. Sáng hôm sau, người ta tìm thấy chiếc taxi bị bỏ lại bên vệ đường. Ghế lái trống không. Chiếc taxi bị bỏ lại bên vệ đường, cửa xe vẫn khép hờ. Một vài người đi đường hiếu kỳ ghé lại xem, nhưng không ai dám chạm vào. Bầu không khí xung quanh lạnh lẽo đến kỳ lạ, dù trời đang vào buổi sáng. Một cảnh sát giao thông đi ngang, thấy chiếc xe đậu bất thường liền tiến lại gần.
Anh ta đập nhẹ vào cửa xe, cất giọng gọi nhưng không có ai trả lời. Mọi thứ bên trong đều bình thường, ngoại trừ gương chiếu hậu. Trên mặt kính phản chiếu, một thứ gì đó mờ mờ hiện lên, như có ai đó đang ngồi ghế lái, cúi gằm mặt. Viên cảnh sát nhíu mày, cúi xuống nhìn kỹ hơn. Nhưng khi anh ta vừa đưa tay chạm vào gương, một tiếng cười khẽ vang lên từ bên trong xe. Anh ta giật mình lùi lại. Nhưng khi nhìn vào trong xe, không có ai cả. Gương chiếu hậu lúc này hoàn toàn trống trơn, chỉ phản chiếu khuôn mặt bối rối của chính anh ta. Cảm giác bất an dâng lên, anh ta mở cửa xe, lục tìm giấy tờ. Tên tài xế là Hùng nhưng không có thông tin liên lạc nào. Vừa lúc đó, bộ đàm trên vai anh ta réo vang. Một giọng nói gấp gáp vang lên. Có vụ tai nạn ở gần cầu. Nạn nhân là một tài xế taxi, hình như mất tích từ tối qua. Anh ta sững người. Cảm giác bất an chuyển thành nỗi sợ lạnh buốt sống lưng. Đúng lúc này, một cơn gió lạnh thốc qua. Trên kính chắn gió, hơi nước bắt đầu bốc lên và một dòng chữ từ từ hiện ra. Anh ấy chưa đi đâu cả. Chiếc taxi vẫn nằm im bên vệ đường. Nhưng đôi khi những ai đi ngang qua vào lúc nửa đêm thề rằng họ thấy một người vẫn ngồi sau vô lăng. Và nếu nhìn vào gương chiếu hậu, bạn có thể thấy đôi mắt vô hồn đang dõi theo mình. Chiếc taxi bị tạm giữ tại bãi xe của đồn cảnh sát. Không ai dám lại gần nó quá lâu, vì ai cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Một nhân viên bảo vệ đêm hôm đó đi tuần ngang qua. Anh dừng lại, nhìn vào chiếc xe qua ánh đèn mờ nhạt. Nó vẫn nằm im, nhưng có cảm giác như nó đang chờ đợi điều gì đó. Bất giác, một ý nghĩ kỳ lạ lóe lên trong đầu anh. Nếu nhìn vào trong xe, liệu có thấy ai không? Như bị thôi thúc, anh dọi đèn pin vào cửa kính. Nội thất bên trong trống trơn, vô lăng phủ một lớp bụi nhẹ. Mọi thứ có vẻ bình thường. Nhưng khi ánh đèn lia qua gương chiếu hậu, anh khựng lại. Có ai đó đang ngồi ở ghế sau. Anh giật bắn người, lùi lại, tim đập thình thịch. Nhưng khi nhìn lại lần nữa, ghế sau trống không. Hơi thở nặng nề, anh tự nhủ có lẽ do mình quá mệt mỏi. Nhưng khi quay lưng bước đi, một âm thanh vang lên sau lưng. Tiếng cửa xe mở ra. Anh đứng sững, không dám quay lại. Tiếng bước chân nhẹ nhàng vang lên trên nền xi măng lạnh lẽo. Rồi một giọng nói khe khẽ cất lên ngay sau gáy. Anh có thể đưa tôi về nhà không? Cả bãi xe chìm vào im lặng. Sáng hôm sau, nhân viên ca sáng đến nhận ca thì thấy cửa chiếc taxi hé mở. Trên ghế lái có một chiếc mũ bảo vệ đặt ngay ngắn, nhưng người bảo vệ trực đêm đã biến mất. Sự mất tích của người bảo vệ khiến cả đồn cảnh sát xôn xao. Không ai biết anh ta đi đâu, không có dấu hiệu giằng co hay xô xát. Chỉ có chiếc taxi vẫn nằm đó, im lìm như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Một sĩ quan trẻ tuổi được giao nhiệm vụ kiểm tra lại chiếc xe. Anh ta nuốt khan, tiến lại gần, dù trong lòng có chút bất an. Cửa xe vẫn hé mở, bên trong không có gì bất thường. Nhưng khi anh ta nhìn vào kính chiếu hậu, tim anh như ngừng đập. Phản chiếu trong gương là một bóng người ngồi ở ghế sau. Không rõ mặt, chỉ là một dáng hình mờ mờ bất động. Anh ta quay ngoắt lại, ghế sau trống không. Lạnh sống lưng, anh vội vàng đóng sập cửa xe. Nhưng ngay khi cánh cửa vừa khép lại, một tiếng cười khe khẽ vang lên từ bên trong. Giống như có ai đó đang thích thú quan sát tất cả. Chiếc taxi ngay lập tức bị niêm phong, không ai dám lại gần nó nữa. Nhưng đến nửa đêm, một chuyện kỳ lạ xảy ra. Chiếc taxi tự khởi động. Động cơ rùng rùng gầm lên giữa bãi xe vắng lặng. Đèn pha bật sáng, rọi một luồng sáng chói lòa xuyên qua màn đêm. Cảnh sát trực ban lập tức chạy đến. Nhưng khi họ vừa đến gần, cửa xe bật mở. Một bóng người bước xuống. Người bảo vệ đứng bất động giữa bãi xe, ánh đèn neon mờ nhạt hắt lên gương mặt vô hồn của anh ta. Đôi mắt trống rỗng, nhưng trên môi lại thấp thoáng một nụ cười méo mó. Đám cảnh sát đứng xung quanh, không ai dám tiến lại gần. Không khí đặc quánh, như thể có một thứ vô hình đang len lỏi giữa họ. Một sĩ quan dạn dĩ nhất lên tiếng, giọng cố giữ bình tĩnh. Anh đã đi đâu suốt đêm qua? Người bảo vệ vẫn im lặng. Chỉ có cơn gió lạnh thổi qua, khiến mái tóc anh ta khẽ lay động. Rồi, như một con rối bị giật dây, anh ta cử động. Từ từ, chậm rãi, anh ta quay người lại, đối diện với chiếc taxi. Cửa xe vẫn mở. Không ai thấy rõ điều gì bên trong, nhưng có cảm giác có ai đó đang ngồi đó, chờ đợi. Bàn tay người bảo vệ run rẩy giơ lên như muốn chạm vào xe. Đúng lúc này, một cảnh sát lớn tuổi lao đến, giật mạnh anh ta ra sau. Ngay khi bàn tay anh ta rời khỏi không khí quanh chiếc taxi, một tiếng hét chói tai vang lên từ trong xe. Âm thanh ghê rợn vang vọng khắp bãi xe, khiến ai nấy đều hoảng loạn bịt tai. Đèn trong bãi nhấp nháy dữ dội rồi phụt tắt. Khi đèn sáng trở lại, cửa taxi đã đóng sập.
Người bảo vệ ngã quỵ xuống đất, toàn thân run bần bật. Anh ta há miệng, cố nói điều gì đó, nhưng không thể. Chỉ có nước mắt lặng lẽ chảy xuống. Từ tối hôm đó, anh ta không còn nhớ gì về những gì đã xảy ra. Nhưng mỗi đêm, trong giấc ngủ chập chờn, anh ta đều mơ thấy một con đường dài hun hút và một chiếc taxi chạy mãi, nhưng không có điểm dừng. Từ sau đêm đó, bãi xe trở nên kỳ lạ hơn bao giờ hết. Những cảnh sát trực đêm liên tục báo cáo về những âm thanh khó hiểu phát ra từ chiếc taxi bị niêm phong. Tiếng lách cách như ai đó đang nghịch chìa khóa. Tiếng động cơ khởi động giữa đêm khuya dù xe không hề có điện. Tiếng cười khe khẽ vọng ra từ ghế sau. Không ai dám lại gần nó nữa. Nhưng lệnh từ cấp trên vẫn chưa cho phép mang xe đi tiêu hủy. Chiếc taxi cứ nằm đó như một bóng ma giữa bãi xe vắng lặng. Một đêm nọ, Hải, một cảnh sát trẻ, nhận nhiệm vụ tuần tra. Anh không tin vào mấy chuyện ma quái, nhưng khi đi ngang qua chiếc taxi, một cảm giác khó chịu xâm chiếm lấy anh. Ánh đèn pin lia qua cửa kính, anh đứng khựng lại. Trong xe có người, ghế lái trống không, nhưng ghế sau một bóng trắng lờ mờ, mái tóc dài phủ kín khuôn mặt. Hải siết chặt đèn pin, cố trấn tĩnh. Ai đó đang trêu mình thôi. Anh lấy hết can đảm, dọi đèn mạnh hơn vào ghế sau. Nhưng ngay khi ánh sáng chiếu vào, bóng trắng cử động. Chậm chậm, đầu nó ngẩng lên. Một đôi mắt trống rỗng, đen ngòm nhìn thẳng vào anh. Không phản xạ, không suy nghĩ, Hải vứt đèn pin bỏ chạy. Nhưng vừa quay lưng đi, tiếng cửa xe cạch một cái mở ra. Rồi một giọng nói nhẹ tênh vang lên sau lưng. Anh có thể đưa tôi về nhà không? Gió lạnh quét qua. Khi Hải quay đầu lại, chiếc taxi vẫn nằm đó, im lìm như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhưng đèn trong xe vẫn sáng lờ mờ, như thể có ai đó vừa bước ra ngoài. Hải lao về phòng trực ban, tim đập thình thịch, hơi thở gấp gáp. Đồng nghiệp thấy anh tái mét liền hỏi có chuyện gì, nhưng anh chỉ lắc đầu, không nói được lời nào. Đêm đó anh không dám quay lại bãi xe nữa. Nhưng suốt cả trực, cảm giác bất an cứ đeo bám anh, như có ai đó đang dõi theo từ trong bóng tối. Gần 3 giờ sáng một sự cố xảy ra. Hệ thống camera giám sát trong bãi xe bỗng chập chờn, màn hình nhiễu sóng liên tục. Người trực camera cau mày, cố gắng điều chỉnh nhưng không có tác dụng. Rồi giữa những vệt nhiễu, hình ảnh chiếc taxi hiện lên. Đèn trong xe bật sáng, cửa sau từ từ mở ra, dù không có ai ở đó. Người trực camera cảm thấy gai người nhưng vẫn tập trung quan sát. Trong màn hình, một bóng người lờ mờ bước ra từ ghế sau. Dáng vẻ quen thuộc là Hải. Anh ta vẫn mặc bộ đồng phục cảnh sát, nhưng gương mặt trống rỗng, không có cảm xúc. Đôi mắt vô hồn nhìn thẳng vào camera. Người trực vội quay đầu nhìn về phía Hải, người vẫn đang ngồi ngay bàn trực. Nhưng khi anh ta nhìn lại màn hình, hình ảnh Hải đã biến mất. Chỉ còn chiếc taxi với cửa sau vẫn mở hé. Không ai nói với Hải về chuyện đó, nhưng sáng hôm sau anh xin chuyển ca ngay lập tức. Còn chiếc taxi, nó vẫn nằm yên trong bãi xe. Nhưng đôi khi vào những đêm khuya vắng, có người thề rằng họ thấy một bóng người ngồi sau vô lăng. Đôi mắt trống rỗng, chờ đợi một hành khách mới. Sau khi Hải xin chuyển ca, bãi xe trở nên vắng lặng hơn bao giờ hết. Không ai còn dám bén mảng lại gần chiếc taxi, ngay cả ban ngày. Nhưng kỳ lạ thay, dù không ai động vào, chiếc xe vẫn luôn sạch sẽ, không hề bám bụi. Như thể nó còn đang được sử dụng. Một tuần sau, một quyết định được đưa ra, chiếc taxi sẽ bị mang đi tiêu hủy. Ai cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng ngay đêm trước khi chiếc xe bị kéo đi, một chuyện kỳ lạ xảy ra. Khoảng 2 giờ sáng, cảnh sát trực ban nhận được cuộc gọi từ số máy bàn trong bãi xe. Không ai đáng lẽ phải ở đó vào giờ này. Người trực hesitantly nhấc máy, giọng run rẩy. Alo, đầu dây bên kia im lặng. Nhưng rồi, một giọng nói khẽ vang lên, nghe như vọng ra từ rất xa. Anh có thể đưa tôi về nhà không? Lạnh sống lưng, người cảnh sát vội vàng gác máy. Anh ta lao đến phòng giám sát, tua lại camera trong bãi xe. Nhưng khi kiểm tra ảnh từ camera hoàn toàn trống rỗng. Không có ai trong bãi xe, chỉ có chiếc taxi nằm im lìm, đèn pha bỗng dưng bật sáng chói lòa, như chờ đợi chuyến đi cuối cùng. Sáng hôm sau, xe kéo đến đưa chiếc taxi đi. Mọi người đều đứng nhìn theo, nhẹ nhõm vì cuối cùng cơn ác mộng cũng kết thúc. Nhưng khi xe kéo rẽ vào khúc cua, chiếc taxi biến mất. Không ai có thể giải thích được. Người tài xế xe kéo thề rằng chỉ vừa chớp mắt, chiếc taxi đã không còn ở đó nữa. Nó đã tự mình rời đi. Và đến giờ, vào những đêm mưa gió, có người thề rằng họ vẫn thấy nó lang thang trên những con đường vắng. Không tài xế, chỉ có ghế sau. Vẫn mở hé, chờ một vị khách bước lên. Sau khi chiếc taxi biến mất một cách bí ẩn, mọi chuyện dường như tạm lắng xuống.
Nhưng những lời đồn vẫn tiếp tục lan truyền. Một số tài xế chạy khuya kể rằng họ từng nhìn thấy một chiếc taxi cũ kỹ chạy lặng lẽ trên đường, không có tài xế, chỉ có ánh đèn pha mờ ảo xuyên qua màn mưa. Có người còn nói rằng họ thấy một bóng người thấp thoáng ngồi ở ghế sau, nhưng khi nhìn kỹ lại, ghế xe trống không. Tất cả chỉ nghĩ đó là chuyện hư cấu, cho đến khi có người thực sự bước lên chiếc xe đó. Tuấn, một tài xế chạy đêm đó đón khách ở một con đường vắng thuộc quận 5. Lúc ấy gần 1 giờ sáng, trời lất phất mưa. Đột nhiên, anh thấy một cô gái đứng bên vệ đường, dáng vẻ tiều tụy, mái tóc dài xõa che khuất gương mặt. Cô mặc một chiếc váy trắng ướt sũng. Tuấn chần chừ vài giây nhưng rồi cũng tấp xe vào lề. Anh mở cửa kính hỏi đi đâu, nhưng cô gái không trả lời, chỉ lẳng lặng bước lên xe, ngồi vào ghế sau. Bất giác một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng Tuấn. Cố trấn tĩnh, anh bật đèn trong xe, nhưng khi ánh sáng vừa lóe lên, ghế sau hoàn toàn trống không có ai cả. Tim đập thình thịch, anh vội vã quay người lại. Cô gái đang ngồi đó, nhìn thẳng vào anh. Một đôi mắt trống rỗng, đen ngòm như một hố sâu không đáy. Tuấn hét lên, vội vã mở cửa lao ra khỏi xe. Nhưng khi vừa bước chân xuống đường, anh bỗng thấy mình không còn đứng trong thành phố nữa. Xung quanh anh là một con đường dài hun hút, không có ánh đèn, không có nhà cửa, chỉ có màn sương mù dày đặc bao phủ, và chiếc taxi phía sau vẫn đang chờ anh quay lại cầm lái. Tuấn chết sững giữa con đường xa lạ. Gió lạnh thổi qua mang theo hơi ẩm của sương mù khiến da anh tê dại. Anh xoay người nhìn quanh nhưng không thấy một bóng người, không có tiếng còi xe hay đèn đường. Chỉ có chiếc taxi đứng im lặng phía sau. Đèn xe chớp nháy như thể đang gọi anh quay lại. Tuấn nuốt khan, cố gắng giữ bình tĩnh. Đây không thể là thật. Anh chỉ vừa đón khách, chỉ vừa chạy xe trên đường thành phố, sao lại xuất hiện ở nơi này? Anh lùi lại vài bước, muốn chạy thật xa. Nhưng kỳ lạ thay, dù đi bao nhiêu bước, chiếc taxi vẫn đứng ngay sau lưng anh, như thể anh chưa từng di chuyển. Một cơn rùng mình chạy dọc sống lưng. Bất ngờ, giọng nói khe khẽ vang lên ngay bên tai anh. Anh có thể đưa tôi về nhà không? Tim Tuấn như ngừng đập. Anh quay phát lại, nhưng không thấy ai cả. Rồi, cánh cửa taxi tự động mở ra. Bên trong xe, ở ghế sau, cô gái váy trắng đang ngồi đó. Không phải một bóng mờ, không phải ảo ảnh. Cô ta đang thực sự ở đó, đôi mắt trống rỗng nhìn thẳng vào anh. Tuấn muốn hét lên nhưng cổ họng như bị bóp nghẹt. Hai chân anh run rẩy, nhưng cơ thể lại bị một lực vô hình kéo về phía xe. Anh phải rời khỏi đây, anh phải chạy ngay lập tức. Nhưng khi Tuấn vừa xoay người định bỏ chạy, một bàn tay lạnh ngắt siết lấy cổ tay anh. Là cô gái đó. Cô ta siết chặt, gương mặt không chút cảm xúc, nhưng miệng khẽ mở ra thì thầm một câu. Lần này, đến lượt anh lái xe rồi. Bóng tối lập tức bao trùm lấy Tuấn, và chiếc taxi bắt đầu lăn bánh. Tuấn mở mắt ra. Anh đang ngồi ở ghế lái, hai tay nắm chặt vô lăng. Chiếc taxi lao vun vút trong màn đêm. Nhưng anh không hề nhớ mình đã lên xe khi nào. Gió rít bên tai, con đường phía trước kéo dài vô tận, không có điểm dừng. Hai bên đường chỉ là bóng tối sâu thẳm, như thể anh đang lái xe giữa một không gian không lối thoát. Anh muốn dừng lại, muốn đạp phanh, nhưng chân anh không nhúc nhích được. Bàn tay cũng như bị dính chặt vào vô lăng. Trên kính chiếu hậu, cô gái váy trắng vẫn ngồi ở ghế sau. Gương mặt cô ta nhợt nhạt, không có biểu cảm, mái tóc rũ xuống che gần hết khuôn mặt. Nhưng Tuấn có thể cảm nhận được cô ta đang nhìn anh. Một cảm giác rờn rợn chạy dọc sống lưng. Anh cố gắng mở miệng hỏi, nhưng cổ họng nghẹn cứng, chỉ phát ra những tiếng thở dốc. Bỗng, giọng nói lạnh lẽo của cô ta vang lên. Anh có thể đưa tôi về nhà không? Tuấn siết chặt vô lăng, tuyệt vọng hét lên. Cô là ai? Cô muốn gì? Cô gái vẫn không trả lời, nhưng bàn tay gầy guộc của cô ta từ từ giơ lên, chỉ về phía trước. Con đường tối đen bỗng sáng lên một đoạn nhỏ. Xa xa, một ngôi nhà gỗ cũ kỹ hiện ra trong làn sương. Tuấn chưa từng thấy nơi này bao giờ. Nhưng chiếc taxi không dừng lại, nó đang lao thẳng về phía ngôi nhà đó. Mồ hôi lạnh túa ra, Tuấn dùng hết sức để bẻ lái, nhưng vô ích. Chiếc taxi như có ý chí riêng, bánh xe vẫn tiếp tục lăn, và ngay khi sắp chạm vào cánh cổng cũ kỹ, cô gái khẽ thì thầm một câu cuối cùng. Anh không còn đường quay lại nữa. Tất cả chìm vào bóng tối. Tuấn giật mình tỉnh dậy. Anh vẫn ngồi trên ghế lái, nhưng chiếc taxi đã dừng lại. Xung quanh là một khoảng tối tĩnh mịch, chỉ có ngôi nhà gỗ cũ kỹ phía trước. Không có tiếng gió, không có tiếng côn trùng, tất cả im lặng đến nghẹt thở. Tuấn thử cử động. Lần này anh có thể nhấc tay khỏi vô lăng. Nhưng trước khi anh kịp làm gì, cánh cửa xe từ từ mở ra. Cô gái váy trắng bước xuống,
không quay đầu lại, lặng lẽ tiến về phía ngôi nhà. Tuấn muốn ngăn cô ta lại, nhưng không hiểu sao. Một cảm giác kỳ lạ ngăn anh làm thế, như thể đây là nơi cô ta thuộc về. Cánh cửa nhà mở ra khi cô ta vừa chạm vào. Bên trong tối om, nhưng Tuấn có thể cảm nhận được có thứ gì đó đang chờ đợi. Cô gái bước vào, bóng dáng dần khuất trong bóng tối. Cánh cửa khẽ rung lên, rồi đóng sầm lại. Một luồng khí lạnh quét qua, làm rùng mình cả không gian. Tuấn ngồi chết chân, trái tim đập loạn xạ. Không gian trở lại tĩnh lặng. Anh nhìn quanh. Không còn gì ngoài ngôi nhà trước mặt và con đường mờ sương sau lưng. Không còn cô gái, không còn bất cứ thứ gì kỳ lạ, chỉ còn anh và chiếc taxi. Lấy hết can đảm, Tuấn nhấn ga. Lần này xe có thể di chuyển theo ý anh. Anh quay đầu, lao nhanh khỏi nơi đó mà không dám nhìn lại. Con đường kéo dài vô tận, nhưng anh vẫn lái không ngừng lại. Cho đến khi ánh đèn đường hiện ra trước mặt, anh đã quay về thành phố. Tim Tuấn đập thình thịch, mồ hôi ướt đẫm áo. Chiếc taxi vẫn ở đó, bình thường như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Mọi thứ đã kết thúc rồi sao? Anh không chắc. Nhưng trong lòng anh, một linh cảm mơ hồ chợt dâng lên. Tuấn lái xe xuyên qua những con đường quen thuộc của thành phố, lòng vẫn còn hỗn loạn. Cảm giác như vừa bước ra từ một cơn ác mộng nhưng lại quá chân thực. Mưa đã ngớt, đèn đường hắt ánh sáng vàng nhạt xuống mặt đường ướt sũng. Thành phố dần trở nên bình thường hơn, nhưng chỉ có Tuấn biết mọi thứ không còn bình thường nữa. Anh dừng xe trước bãi đỗ quen thuộc, hít một hơi thật sâu. Khi vừa định tắt máy, một thứ gì đó khiến anh khựng lại. Kính chiếu hậu. Phía sau trên ghế xe có một vật gì đó. Tuấn nuốt khan, quay đầu lại. Một chiếc gương nhỏ, chiếc gương cũ kỹ, khung viền bạc đã xỉn màu, đặt ngay ngắn trên ghế sau. Anh chắc chắn rằng nó không hề có ở đó khi anh lên xe. Một cơn lạnh chạy dọc sống lưng, bàn tay run rẩy cầm lấy chiếc gương. Khi vừa lật mặt gương lên, phản chiếu, trong đó không phải là gương mặt anh, mà là cô gái váy trắng. Tuấn giật bắn người, ném vội chiếc gương ra xa. Nhưng khi nhìn lại, ghế sau trống không, không có cô gái, không có chiếc gương. Mọi thứ như thể chưa từng tồn tại. Nhưng Tuấn biết, có thứ gì đó vẫn còn ở đây, vẫn đang dõi theo anh. Tuấn ngồi bất động trên ghế lái, hơi thở gấp gáp. Chiếc gương vừa thấy là thật hay chỉ là ảo giác của anh? Anh đưa tay lau mồ hôi trên trán, cố gắng trấn tĩnh. Nhìn qua kính chiếu hậu lần nữa, mọi thứ vẫn bình thường. Không có chiếc gương, không có cô gái, chỉ là một chiếc taxi trống không. Tuấn cố gắng tự nhủ rằng mọi thứ đã kết thúc. Anh tắt máy, mở cửa xe bước xuống. Nhưng khi vừa đóng cửa lại, một âm thanh khe khẽ vang lên từ bên trong xe. Cạch. Âm thanh như thể có ai đó vừa nhấc một vật gì lên. Tuấn đứng khựng lại, cảm giác lạnh toát chạy dọc sống lưng. Anh nuốt khan, từ từ quay đầu nhìn vào trong xe. Ghế sau, chiếc gương nằm ngay ngắn trên ghế, lấp lánh ánh sáng mờ ảo. Tim Tuấn đập loạn xạ. Rõ ràng anh đã thấy nó biến mất. Vậy tại sao? Không chần chừ thêm, anh mở cửa xe, chộp lấy chiếc gương định ném đi thật xa. Nhưng ngay khi tay anh vừa chạm vào, hình ảnh trong gương thay đổi. Không còn phản chiếu khuôn mặt anh nữa. Thay vào đó là cảnh bên trong chiếc taxi, nhưng không phải trong hiện tại. Trong gương, Tuấn thấy chính mình đang ngồi trên ghế lái, nhưng gương mặt anh tái nhợt vô hồn. Ghế sau, cô gái váy trắng vẫn ngồi đó, im lặng, nhưng lần này đôi môi khẽ nhếch lên một nụ cười quái dị. Tuấn cảm thấy toàn thân cứng đờ. Bất chợt hình ảnh trong gương rung lên. Cô gái trong gương từ từ ngẩng đầu, đôi mắt đen sâu thẳm nhìn thẳng vào anh. Rồi một giọng nói vang lên ngay bên tai, lạnh lẽo đến rợn người. Anh nghĩ mình đã thoát sao? Tuấn hoảng loạn ném chiếc gương xuống đất, nhưng trước khi nó kịp chạm đất, nó biến mất, không để lại dấu vết gì. Bóng tối quanh anh như dày đặc hơn, và Tuấn bắt đầu nhận ra anh chưa bao giờ thực sự thoát khỏi chiếc taxi ma quái này. Tuấn lùi lại vài bước, tim đập loạn xạ. Anh nhìn quanh bãi đỗ xe, cố tìm một dấu hiệu nào đó của sự sống. Nhưng kỳ lạ thay, không có ai cả. Dù chỉ mới nửa đêm, bãi xe thường ngày đông đúc nay lại vắng tanh. Không một tiếng động, không một bóng người. Gió lạnh thổi qua, mang theo mùi ẩm mốc và một chút gì đó, tanh tanh. Tuấn cố gắng hít một hơi sâu, tự nhủ rằng mình chỉ đang căng thẳng quá mức. Anh cần về nhà, nghỉ ngơi, ngủ một giấc thật sâu. Mai tỉnh dậy, mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Anh quay người bước đi, nhưng vừa đi được vài bước, cạch. Tiếng cửa xe mở ra sau lưng. Cả người Tuấn đông cứng, cổ họng khô khốc, không dám quay đầu lại. Nhưng rồi một âm thanh còn đáng sợ hơn vang lên. Tiếng giày cao gót chạm xuống mặt đường, từng bước chậm rãi, đều đặn. Ai đó, hoặc thứ gì đó,
Vừa bước ra từ chiếc taxi, Tuấn nhắm chặt mắt, tim đập mạnh đến mức như muốn vỡ ra. Tiếng bước chân dừng lại ngay sau lưng anh. Rồi một làn hơi lạnh buốt phả vào gáy. Giọng nói quen thuộc vang lên, thì thầm ngay bên tai. Anh đã quên tôi rồi sao? Tuấn thở hắt ra, cố gắng hét lên nhưng không thể. Cả người anh run rẩy, từng tế bào trong cơ thể đều kêu gào bỏ chạy. Nhưng trước khi anh kịp cử động, một bàn tay lạnh lẽo đặt lên vai anh. Lúc này, anh không thể không quay lại. Anh từ từ xoay người, và ngay trước mặt chỉ cách vài cm là gương mặt cô gái váy trắng. Lần này, cô ta không còn mờ nhạt hay xa cách nữa. Cô ta thực sự ở đây, và đôi mắt đen sâu thẳm của cô ta đang nhìn chằm chằm vào anh. Tuấn đứng chết chân. Cô gái váy trắng ở ngay trước mặt, gần đến mức anh có thể cảm nhận hơi lạnh tỏa ra từ cơ thể cô ta. Đôi mắt đen sâu thẳm nhìn thẳng vào anh, không chớp. Một nụ cười mơ hồ hiện lên trên gương mặt tái nhợt. Tuấn cố lùi lại nhưng chân anh như cứng đờ. Cổ họng khốc, muốn hét lên nhưng không phát ra âm thanh nào. Cô gái nghiêng đầu, giọng nói vang lên nhẹ như gió thoảng nhưng lạnh buốt. Anh quên tôi thật rồi sao? Lời nói ấy như một lưỡi dao cứa vào tâm trí Tuấn. Anh không biết cô ta là ai, nhưng giọng nói ấy có gì đó rất quen thuộc. Hình ảnh trong chiếc gương lúc nãy vụt qua tâm trí. Chiếc taxi, cô gái này. Một điều gì đó anh chưa nhớ ra. Tuấn lắc đầu, cố gắng giữ bình tĩnh. Cô là ai? Cô muốn gì ở tôi? Cô gái không trả lời ngay, chỉ khẽ đưa tay lên chạm vào ngực anh. Ngay khi đầu ngón tay lạnh buốt đó chạm vào áo Tuấn, một luồng ký ức mơ hồ bỗng trỗi dậy. Hình ảnh một con đường vắng vẻ trong đêm, một cơn mưa tầm tã, tiếng la hét, ánh đèn pha lóe lên trong mưa. Một thân hình trắng toát ngã xuống mặt đường đẫm nước. Tuấn giật bắn người lùi lại, hơi thở dồn dập, đầu óc quay cuồng. Không thể nào. Cô gái trước mặt vẫn nhìn anh, ánh mắt chất chứa điều gì đó vừa oán hận vừa đau đớn. Anh nhớ ra chưa? Tuấn lắc đầu quẩy quậy. Anh không thể nhớ. Anh không muốn nhớ. Nhưng những hình ảnh kia, nó quá rõ ràng. Cô gái cười nhạt. Nụ cười làm sống lưng Tuấn lạnh toát. Nếu chưa nhớ ra, vậy để tôi nhắc cho anh. Bóng cô ta mờ dần, rồi biến mất vào hư không. Nhưng ngay khi cô ta tan biến, một thứ khác xuất hiện. Chiếc taxi của Tuấn, nhưng lần này nó không còn là chiếc xe bình thường nữa, mà trên kính lái là vô số dấu tay đen ngòm bám chặt lấy từ bên trong. Tuấn lùi lại, tim đập điên loạn trong lồng ngực. Những dấu tay đen ngòm trên kính lái như đang cào cấu, cố gắng thoát ra khỏi bên trong chiếc taxi. Anh muốn chạy, nhưng chân như bị đóng chặt xuống mặt đất. Bỗng nhiên, cạch, cửa xe bật mở. Từ trong xe, một làn hơi lạnh buốt phả ra ngoài. Bóng tối bên trong taxi dày đặc đến mức không thể nhìn thấy gì. Một giọng nói vang lên, không còn nhẹ nhàng nữa, mà khàn đặc trầm thấp, đầy ai oán. Lên xe đi Tuấn. Toàn thân Tuấn đông cứng, cơn rùng mình chạy dọc sống lưng. Không, anh không thể, nhưng cơ thể không còn nghe lời nữa. Một lực vô hình kéo anh về phía chiếc taxi, từng bước một. Tuấn cố gắng chống cự, nhưng bàn chân anh như bị ai đó điều khiển. Đến khi anh đứng ngay trước cửa xe, hơi lạnh từ trong phả ra khiến da thịt tê dại. Nhìn vào ghế lái, anh thấy chính mình. Không phải anh, là một phiên bản khác của anh, ngồi bất động trên ghế, gương mặt tái nhợt, đôi mắt vô hồn nhìn chằm chằm về phía trước. Tuấn há miệng muốn hét lên, nhưng cổ họng cứng lại. Phía sau, một bàn tay lạnh lẽo đặt lên vai anh. Cô gái váy trắng đứng sát bên, gương mặt không còn nét dịu dàng như trước, mà méo mó một cách quái dị. Đôi mắt đen sâu thẳm nhìn xoáy vào Tuấn. Lên xe đi, trả lại chỗ của anh. Lời nói như một mệnh lệnh ghim thẳng vào tâm trí Tuấn. Cơ thể anh nghiêng về phía trước, bước vào trong xe, cửa từ từ đóng lại. Bên ngoài, thế giới dường như mờ dần, như thể Tuấn chưa bao giờ thuộc về nơi này. Cửa xe đóng sập lại, nuốt chửng Tuấn vào bên trong bóng tối. Không gian im lặng đến nghẹt thở, không còn tiếng gió, không còn mùi mưa, chỉ có bóng tối lạnh lẽo và một cảm giác bị giam cầm. Tuấn cố gắng cử động, nhưng tay chân anh tê dại như bị ai đó trói chặt. Anh muốn hét lên, nhưng cổ họng cứng đờ, chỉ phát ra những tiếng thở dốc đầy sợ hãi. Chiếc taxi bỗng rung lên nhẹ nhẹ, rồi chuyển động, nhưng Tuấn không phải người cầm lái. Anh nhìn về phía trước, và tim như ngừng đập khi thấy mình vẫn đang ngồi trên ghế lái. Không phải anh, là một bản sao của anh, với gương mặt tái nhợt vô hồn, đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào con đường phía trước. Cái bóng đó quay sang, miệng mấp máy mà không phát ra âm thanh, nhưng Tuấn vẫn nghe rõ từng chữ vang lên trong đầu. Bây giờ, đến lượt tôi sống. Chiếc taxi lao vút đi trong đêm tối, xuyên qua những con đường vô định.
Bên ngoài cửa sổ, cảnh vật mờ ảo như thể không còn thuộc về thế giới thực. Tuấn muốn vùng vẫy, muốn thoát ra, nhưng có một sức mạnh vô hình giữ chặt anh vào ghế. Cô gái váy trắng xuất hiện ngay ghế sau, vẫn với nụ cười lạnh lẽo quen thuộc. Anh đã nhớ ra chưa? Tuấn thở hổn hển, đầu óc quay cuồng với những ký ức mơ hồ. Cơn mưa, tiếng phanh xe rít lên, bóng dáng một người con gái ngã xuống mặt đường. Một vệt máu loang đỏ trên nền nhựa. Không thể nào. Cô gái chậm rãi nghiêng người về phía Tuấn, hơi thở lạnh buốt phả lên da anh. Anh chính là người đã giết tôi. Và giờ, anh phải trả giá. Bóng tối nuốt chửng tất cả. Chiếc taxi lao đi mãi, không điểm dừng. Bóng tối bao trùm, chiếc taxi lao đi trong cõi vô định. Tuấn giãy giụa, cố gắng thoát khỏi sức mạnh vô hình đang ghì chặt lấy mình. Nhưng càng vùng vẫy, cơ thể anh càng chìm sâu vào ghế như bị hút xuống một vực thẳm không đáy. Bàn sao của anh trên ghế lái vẫn ngồi bất động, bàn tay lạnh ngắt, siết chặt vô lăng. Đôi mắt vô hồn của nó liếc nhìn Tuấn qua kính chiếu hậu, nở một nụ cười mỉa mai. Cô gái váy trắng vẫn ngồi phía sau, ánh mắt đầy oán hận. Anh còn nhớ chưa? Tuấn nghiến răng, những mảnh ký ức chập chờn trong đầu. Cơn mưa đêm đó, cú phanh gấp, bóng dáng cô gái ngã xuống, máu tràn ra dưới ánh đèn xe. Không thể nào. Tôi không cố ý. Tuấn lắp bắp, mồ hôi lạnh chảy dọc sống lưng. Đó là tai nạn. Cô gái bật cười, giọng cười vang lên đầy chua chát. Tai nạn sao? Anh bỏ chạy. Anh không dừng lại, anh để tôi nằm đó một mình giữa đêm mưa lạnh lẽo. Cả cơ thể Tuấn cứng đờ, cổ họng nghẹn lại. Cô ta nói đúng. Đêm đó, vì quá hoảng sợ, anh đã bỏ mặc cô ta trên con đường vắng. Không ai biết, không ai chứng kiến. Và từ đó, anh cố quên đi tất cả, tự nhủ rằng chẳng có gì xảy ra. Nhưng cô ta không quên, cô ta vẫn ở đây. Chiếc taxi bỗng khựng lại. Một làn khói trắng từ từ tràn vào khoang xe, che khuất tầm nhìn. Tuấn ho sặc sụa, mắt cay xè. Rồi, khi màn khói tan đi, anh chợt nhận ra mình không còn ngồi trong taxi nữa. Anh đang đứng trên con đường quen thuộc, dưới cơn mưa lạnh buốt. Ngay trước mặt anh là cô gái váy trắng đang nằm sõng soài trên mặt đường, máu loang lổ xung quanh. Cảnh tượng y hệt đêm định mệnh đó. Nhưng lần này, Tuấn không thể quay lưng bỏ chạy. Tuấn đứng chết lặng giữa cơn mưa lạnh buốt. Trước mặt anh, cô gái váy trắng nằm bất động trên mặt đường ướt sũng, máu loang lổ xung quanh. Ánh đèn đường vàng vọt hắt lên gương mặt nhợt nhạt của cô ta. Đôi mắt mở to vô hồn, trừng trừng nhìn lên bầu trời đêm. Tim Tuấn đập thình thịch. Mọi thứ quá thật. Mưa rơi táp vào mặt anh, lạnh đến thấu xương. Nhưng điều đáng sợ nhất là đây chính là khoảnh khắc anh từng trải qua. Đêm hôm đó, Tuấn lùi lại, muốn chạy trốn. Nhưng chân anh không nhấc lên được. Bất chợt, cơ thể cô gái co giật nhẹ. Ngón tay trắng bệch của cô ta động đậy, rồi từ từ bấu xuống mặt đường. Tuấn nín thở, rồi như một cơn ác mộng vặn vẹo, cô gái ngẩng đầu dậy. Cổ cô ta kêu răng rắc, như thể xương bên trong đã gãy vụn. Gương mặt méo mó, đôi mắt vô hồn giờ đây tràn đầy oán hận. Cô ta nhìn chằm chằm vào Tuấn, rồi chậm rãi chống tay ngồi dậy. Anh bỏ chạy một lần nữa sao? Giọng nói thì thầm vang lên nhưng không phát ra từ miệng cô ta. Nó vọng thẳng vào đầu Tuấn, lạnh lẽo như lưỡi dao kề sát da thịt. Tôi không cố ý. Tuấn lắp bắp, giọng run rẩy. Không cố ý mà bỏ mặc tôi ở đây sao? Cô ta bật cười, tiếng cười the thé vang vọng giữa con đường vắng. Tuấn lắc đầu quẩy quậy, tim đập điên loạn. Tôi sợ, tôi hoảng loạn, tôi không biết phải làm gì. Cô gái dừng lại, ánh mắt chợt trở nên sâu thẳm như một hố đen. Giờ anh biết phải làm gì chưa? Tuấn sững người. Cô ta nghiêng đầu, mái tóc dài xõa ra che khuất một phần gương mặt. Một nụ cười nhợt nhạt hiện lên trên đôi môi lạnh băng. Chuộc lỗi đi. Cơn gió lạnh buốt thốc qua. Và rồi, cơn mưa biến mất. Không gian xung quanh thay đổi. Tuấn không còn đứng trên con đường vắng, anh lại ở trong chiếc taxi. Nhưng lần này, anh không ngồi ghế hành khách, anh đang cầm vô lăng. Ngoài kia, có một cô gái váy trắng đứng bên vệ đường, giơ tay vẫy xe. Tuấn siết chặt vô lăng, lòng bàn tay lạnh toát mồ hôi. Ngoài kia, cô gái váy trắng đứng lặng dưới ánh đèn đường yếu ớt, đôi mắt trống rỗng nhìn về phía anh. Cánh tay gầy guộc vẫn giơ lên, vẫy xe, động tác chậm rãi như thể thời gian đang trôi chậm lại. Tim Tuấn đập thình thịch. Cảnh tượng này giống hệt đêm hôm đó. Nhưng lần này, anh không thể phớt lờ, anh không thể quay đầu bỏ đi. Một nỗi sợ hãi tột cùng tràn ngập trong lồng ngực. Nếu anh dừng lại, chuyện gì sẽ xảy ra? Anh có mãi mãi mắc kẹt trong vòng lặp kinh hoàng này không? Không còn lựa chọn nào khác. Tuấn nuốt khan, đưa tay bật đèn xi nhan, rồi từ từ tấp xe vào lề. Cô gái bước tới, từng bước nhẹ bẫng như lướt trên mặt đất.
Cánh cửa xe mở ra mà Tuấn không hề chạm vào. Cô ta ngồi vào ghế sau. Không có tiếng động, không có mùi nước hoa hay hơi thở của con người. Không khí trong xe trở nên nặng nề, lạnh buốt như thể nhiệt độ vừa giảm xuống mấy chục độ. Tuấn siết chặt vô lăng, cố giữ giọng bình tĩnh. Cô muốn đi đâu? Cô gái ngồi im lặng một lúc, rồi cất giọng thì thầm, nhẹ như gió thoảng. Về nhà. Lưng Tuấn dịn mồ hôi. Đêm đó cô ta cũng nói câu này. Anh hít sâu, đưa tay chỉnh lại gương chiếu hậu. Nhưng khi nhìn vào, tim anh như ngừng đập. Không có ai ngồi ghế sau, chỉ có bóng tối. Bất giác, một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai anh. Giọng nói của cô gái vang lên, ngay sát bên tai. Anh nhớ đường về nhà của tôi không? Tuấn cứng đờ. Hơi thở lạnh buốt phả sát bên tai khiến sống lưng anh tê cứng. Anh nhớ đường về nhà tôi không? Câu hỏi đó vang vọng trong đầu lặp đi lặp lại, như một lời nhắc nhở đầy ám ảnh. Tuấn siết chặt vô lăng, cổ họng khô khốc. Tôi không biết. Không khí trong xe lạnh thêm một bậc. Chiếc taxi rung nhẹ, như thể có thứ gì đó vô hình đang trườn bò xung quanh. Anh không nhớ sao? Giọng nói kéo dài, lạnh lẽo. Tuấn cắn chặt răng, cố trấn tĩnh. Cô có thể chỉ đường không? Không cần. Một tiếng rầm vang lên, cửa xe đóng sầm lại. Chiếc taxi đột ngột lao đi, dù chân Tuấn không hề đạp ga. Anh hoảng loạn xoay vô lăng nhưng không có tác dụng. Chiếc xe như bị một thế lực vô hình điều khiển, chạy băng băng qua những con đường vắng. Bên ngoài, cảnh vật mờ dần rồi biến đổi. Những tòa nhà cao tầng lùi dần vào bóng tối. Hai bên đường chỉ còn những hàng cây khẳng khiu, trơ trọi dưới ánh đèn mờ mờ. Tuấn nhận ra nơi này. Một con đường quen thuộc. Nơi đó chính là đoạn đường anh từng gây tai nạn năm xưa. Mưa bắt đầu rơi. Những giọt nước lạnh buốt táp lên kính xe, từng hạt lớn nặng nề như đang cố nhấn chìm mọi thứ vào quá khứ. Tuấn run rẩy, nắm chặt vô lăng. Cô ta đang đưa anh quay về đêm hôm đó. Lần này, anh không thể chạy trốn. Tuấn cố gắng đạp phanh, nhưng chân anh chỉ dẫm vào khoảng không. Xe vẫn lao đi vun vút xuyên qua màn mưa dày đặc. Cảnh vật bên ngoài ngày càng trở nên mờ nhạt. Như thể anh đang trượt dài vào một thực tại khác, một nơi không còn thuộc về thế giới này. Bỗng nhiên đèn đường vụt tắt, mọi thứ chìm trong bóng tối, rồi bất ngờ, rầm, chiếc taxi khựng lại, nảy lên một cái mạnh như vừa cán qua thứ gì đó. Tim Tuấn như rớt khỏi lồng ngực. Cảm giác quen thuộc này. Anh từ từ quay đầu nhìn qua kính chiếu hậu. Bên ngoài, dưới ánh đèn mờ mịt, một bóng người nằm bất động trên đường. Váy trắng, mái tóc dài xõa rũ rượi. Máu loang lổ trên mặt đường. Y hệt đêm hôm đó. Hơi thở Tuấn trở nên gấp gáp. Anh không muốn nhìn nhưng không thể rời mắt. Rồi, bàn tay người đó cử động. Từng ngón tay gầy guộc bấu chặt xuống mặt đường, kéo lê thân thể dần dần ngồi dậy. Cô gái từ từ ngẩng mặt lên. Tuấn cảm thấy tim mình như ngừng đập. Gương mặt cô ta không còn là gương mặt con người nữa. Da thịt tái nhợt, méo mó. Một bên má lõm sâu, máu đen chảy thành dòng. Đôi mắt trắng dã, trống rỗng và đôi môi khẽ mở, thì thầm những âm thanh đầy oán hận. Anh sẽ không thể chạy thoát đâu. Tuấn hét lên, đập mạnh vào vô lăng. Bất ngờ, cô ta biến mất. Không gian xung quanh vặn vẹo. Tuấn thấy mình vẫn đang ngồi trong xe, nhưng lần này anh không còn là tài xế. Anh ngồi ghế sau, và phía trước có một người đang cầm vô lăng. Người đó chính là Tuấn. Một Tuấn khác. Người tài xế kia chậm rãi nhìn anh qua kính chiếu hậu, ánh mắt trống rỗng và lạnh lẽo. Cơn mưa vẫn rơi. Chiếc taxi lại tiếp tục lăn bánh. Tuấn cứng đờ trên ghế sau, tim đập loạn xạ. Người tài xế phía trước, một phiên bản khác của anh, vẫn lái xe với vẻ mặt vô cảm. Ánh mắt hắn trong kính chiếu hậu sâu hắm, không có chút sự sống. Tuấn muốn hét lên, nhưng cổ họng nghẹn cứng. Chiếc taxi vẫn lao đi giữa màn mưa. Anh nhận ra con đường trước mặt chính là con đường hôm đó, nơi anh đã gây ra tai nạn. Lồng ngực Tuấn co thắt. Anh không muốn quay lại khoảnh khắc đó, không muốn đối diện với nó lần nữa. Nhưng dù có vùng vẫy thế nào, cơ thể anh vẫn như bị dính chặt vào ghế, bất lực nhìn cảnh vật trôi qua ngoài cửa kính. Bất ngờ, người tài xế kia khẽ nhếch môi cười, một nụ cười méo mó vô hồn. Rồi hắn cất giọng, "Chúng ta sắp đến nơi rồi." Giọng nói đó là của anh, nhưng lạnh lẽo trống rỗng như vọng về từ cõi chết. Tuấn muốn phản kháng, muốn thoát khỏi cơn ác mộng này, nhưng chẳng có gì thay đổi. Chiếc xe đột ngột tăng tốc. Cơn mưa bên ngoài như dày đặc hơn đập mạnh vào kính chắn gió. Phía xa, một bóng trắng mờ ảo dần xuất hiện giữa lòng đường. Tuấn nhận ra ngay, cô ta đang đứng ở đó. Như đêm hôm ấy, nhưng lần này anh không phải người cầm lái. Lần này anh là kẻ ngồi ghế sau, chứng kiến chính mình lao tới. Không thể làm gì khác. Bóng trắng mỗi lúc một gần hơn. Tiếng mưa rơi át đi tất cả.
Rồi, rầm, chiếc taxi rung lên dữ dội. Một tiếng hét xé toạc không gian, tất cả chìm vào hư vô. Tuấn choàng tỉnh, anh đang ở đâu? Không còn cơn mưa, không còn chiếc taxi, chỉ có một màn đêm vô tận và sự im lặng đến đáng sợ. Tuấn đứng lặng giữa khoảng không đen kịt, hơi thở dồn dập. Không gian này không có điểm bắt đầu hay kết thúc, chỉ toàn một màu đen sâu thẳm. Anh đưa tay lên, cố gắng chạm vào thứ gì đó, nhưng tất cả chỉ là hư vô. Có ai không? Không ai trả lời. Bỗng nhiên một giọng nói vang lên, khe khẽ như tiếng gió rít qua kẽ cửa. Anh nghĩ mình có thể trốn thoát sao? Tuấn giật mình quay lại. Không có ai. Nhưng phía xa một ánh sáng mờ mờ dần hiện ra. Anh cẩn thận bước tới, mỗi bước chân như dẫm lên bề mặt vô hình. Khi đến gần, ánh sáng đó dần trở nên rõ ràng. Một chiếc gương lớn, cũ kỹ và phủ đầy bụi. Tuấn nhìn vào trong gương. Bóng phản chiếu trong đó không phải anh, mà là người tài xế lúc nãy. Gã ta vẫn ngồi sau vô lăng, nhưng lần này ánh mắt không còn vô hồn nữa. Gã đang nhìn thẳng vào Tuấn, miệng nhếch lên một nụ cười quái dị. Đây là nơi mày thuộc về. Tuấn lắc đầu, lùi lại. Không, tôi không thuộc về đây. Hình ảnh trong gương đột nhiên biến đổi. Anh thấy chính mình trong chiếc taxi vào đêm định mệnh đó. Bánh xe trượt trên mặt đường ướt. Cô gái áo trắng đứng giữa đường, tiếng hét vang lên. Lần này, Tuấn nhìn rõ hơn. Gương mặt cô gái không hề xa lạ. Là cô gái mà anh từng quen, là người đã ngồi trên xe anh đêm đó, là người mà anh đã bỏ lại trong cơn mưa. Không, chuyện này không thể nào. Bất chợt, hình ảnh trong gương vỡ tan. Tuấn cảm thấy cơ thể mình rơi xuống, chìm vào bóng tối. Lúc này, một âm thanh vang lên, đều đều, xa xăm. Tiếng động cơ xe nổ máy, tiếng ai đó mở cửa. Tuấn mở mắt, anh đang ngồi trên ghế tài xế. Chiếc taxi lại ở đó, và phía sau có một hành khách vừa bước lên xe. Tuấn ngồi bất động, mồ hôi lạnh túa ra. Tấm gương chiếu hậu phản chiếu hình ảnh một hành khách vừa bước lên xe. Cô ta mặc một chiếc váy trắng, mái tóc dài buông xõa, che khuất nửa gương mặt. Không gian bên trong xe trở nên lạnh lẽo bất thường. Tuấn nuốt khan, tay run rẩy đặt lên vô lăng. Đi đâu vậy cô? Giọng anh khàn đặc, gần như nghẹn lại. Một khoảng lặng kéo dài, rồi giọng cô gái vang lên nhẹ như hơi thở. Đến nơi cuối cùng, Tuấn khẽ rùng mình. Câu trả lời mơ hồ đến khó hiểu. Anh liếc nhanh qua gương chiếu hậu. Cô ta vẫn ngồi đó, nhưng đầu hơi nghiêng sang một bên như đang quan sát anh. Cảm giác có một đôi mắt vô hình đang xoáy sâu vào gáy khiến Tuấn không thể ngồi yên. Anh hít một hơi dài, quay vô lăng. Chiếc taxi lăn bánh lao đi giữa đêm tối. Hai bên đường trôi qua chậm rãi, bóng cây rung rinh dưới ánh đèn vàng vọt. Không gian trong xe yên ắng đến đáng sợ, chỉ còn tiếng mưa lộp độp trên kính. Tuấn cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng một ý nghĩ cứ quanh quẩn trong đầu. Anh có cảm giác cô gái này không phải người. Phía sau, hơi thở khe khẽ vang lên, đều đặn. Tuấn cắn chặt răng, nhìn thẳng phía trước. Không sao, chỉ cần chở cô ta đến nơi, xong việc là được. Nhưng rồi, tiếng cười khẽ vang lên, lạnh lẽo, gai người. Tuấn giật thót, mắt mở to. Anh không dám nhìn qua gương nữa. Nhưng qua khóe mắt, anh thấy cô gái đang dần ngả người về phía trước. Gương mặt cô ta bây giờ chỉ còn cách anh vài phân. Hơi thở lạnh buốt phả vào tai. Giọng cô ta thì thầm, anh còn nhớ tôi không? Tuấn cảm thấy cả người tê dại, từng sợi tóc trên gáy dựng đứng. Hơi thở lạnh buốt vẫn phả vào tai, giọng nói thì thầm như vọng về từ cõi xa xăm. Anh còn nhớ tôi không? Tuấn muốn hét lên, nhưng cổ họng cứng đờ. Anh nắm chặt vô lăng, cố không quay lại. Cô ta là ai? Một hình ảnh mờ nhạt lướt qua trong tâm trí. Cơn mưa đêm đó, một bóng người ngã xuống đường. Chiếc taxi lao đi, bỏ lại phía sau là tiếng hét tuyệt vọng. Tim Tuấn đập thình thịch. Không thể nào. Anh nuốt khan, giọng run rẩy. Cô là ai? Cô gái không đáp. Nhưng từ phía sau, một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai anh. Tuấn giật nảy, suýt nữa mất lái. Chiếc taxi chao đảo giữa con đường vắng. Trong gương chiếu hậu, gương mặt cô gái dần lộ rõ. Mắt cô ta không có tròng đen, chỉ là hai hố sâu hoắm, tối đen như màn đêm ngoài kia. Một giọt nước từ tóc cô nhỏ xuống ghế, thấm vào áo Tuấn, lạnh buốt đến tận xương. Đưa tôi về nhà. Giọng cô ta vang lên, kéo dài, như tiếng vọng từ nơi xa lắc. Tuấn không thể chịu nổi nữa. Anh đạp mạnh ga. Chiếc taxi lao đi vun vút, mặc kệ con đường phía trước dẫn tới đâu. Nhưng lạ thay, không có điểm đến, không có lối thoát, chỉ có con đường kéo dài vô tận và hình bóng cô gái mỗi lúc một gần hơn. Chiếc taxi lao vun vút trong màn đêm, nhưng con đường phía trước vẫn kéo dài vô tận. Tuấn hoảng loạn, tay siết chặt vô lăng đến mức trắng bệch. Mồ hôi túa ra,
hòa lẫn với cơn lạnh chạy dọc sống lưng. Anh liếc nhanh qua gương chiếu hậu, cô gái vẫn ngồi đó, mái tóc dài che gần hết khuôn mặt, chỉ lộ ra một nụ cười nhợt nhạt. Tuấn không dám nhìn lâu, anh siết răng cố gắng trấn tĩnh. Đưa cô về đâu? Cô gái nghiêng đầu, giọng nói kéo dài như tiếng gió rít qua khe cửa. Về nơi bắt đầu. Tuấn rùng mình. Nơi bắt đầu nghĩa là sao? Anh muốn hỏi, nhưng cổ họng nghẹn cứng. Đột nhiên, chiếc taxi rung lắc dữ dội. Vô lăng trong tay bỗng trở nên nặng trịch, như thể có ai đó đang giành lấy quyền điều khiển. Kim đồng hồ tốc độ nhảy loạn xạ. Bóng tối bên ngoài bỗng dày đặc hơn, nuốt chửng mọi thứ. Tuấn cảm giác như mình không còn chạy trên mặt đất nữa. Anh cố gắng đạp phanh, nhưng vô ích. Chiếc xe vẫn lao đi, mỗi lúc một nhanh hơn. Phía sau, cô gái khẽ cười.